Sáng sớm, Sakina tháo chiếc xích đu trên cây, sợi dây đã được gỡ xuống. Sợi dây này là công cụ để cô ấy điệu cũi em bé. Hôm nay, cô ấy sẽ tiếp tục mang theo hai đứa con để tìm việc. Sakina nhanh chóng đặt em bé vào cũi và bảo Roya nhanh chóng chạy đi. Hóa ra họ đã phát hiện ra chồng mình, Karim, đã đến căn nhà gỗ. Karim gọi Roya, ra hiệu cô bé đợi bố. Ba mẹ con cố gắng rời đi để thoát khỏi họ. Nhưng Karim nhanh chóng chạy đến, hỏi Sakina định đưa bọn trẻ đi đâu. Lần này mục đích của Karim cũng là để đưa con gái Roya đi. Anh ta mang theo một ít thức ăn để cố gắng dụ dỗ con gái. Tuy nhiên, tâm lý của Roya đã thay đổi từ lâu. Karim lại vội vàng ngăn cản Sakina đi tìm việc. Karim mất kiên nhẫn quát lớn cô ấy, cố gắng gây áp lực để Sakina làm theo ý anh ta. Sakina giữ vững lập trường của mình, không chịu nhượng bộ. Karim ôm Roya, nhưng Roya vùng vẫy khắp người, rõ ràng chống cự lại cái ôm của anh ta. Hai bên lại xảy ra xung đột. Cô ấy cố gắng đuổi Karim đi, bảo vệ quyền lợi của mình và các con. Toàn bộ cảnh tượng tràn ngập không khí căng thẳng. Mâu thuẫn giữa mẹ và cha đạt đến đỉnh điểm. Sakina lại cố gắng đuổi cô đi. Người phụ nữ này ngày nào cũng đến quấy rối họ, bảo anh ta rời khỏi đây. Karim nhanh chóng tiến đến Roya, cố gắng thuyết phục con gái đi theo mình. Tuy nhiên, Roya không muốn. Anh ta lại bắt đầu nghĩ đến việc đưa con gái nhỏ đi, nhưng lại bị Sakina phản đối gay gắt. Karim cảm thấy bất lực. Anh ta hiểu thái độ kiên quyết của Sakina. Để giữ Sakina lại, anh ta rút ra một thẻ ngân hàng, cố gắng thuyết phục cô ấy bằng tiền. Lòng Sakina đã kiên định. Cô ấy từ chối, ném thẻ xuống đất. Không. Karim vẫn cố gắng đưa Roya đi. Nhưng Roya vẫn kiên định với ý muốn, và người mẹ cũng kiên quyết ngăn cản. Anh ta đành phải đưa thức ăn cho bọn trẻ. Nhưng Sakina không muốn nhận. Karim lại rút ra thẻ ngân hàng, lần này với giọng điệu cầu xin, cố gắng thuyết phục Sakina. Nhưng Sakina đã nhìn thấu bản chất của anh ta từ lâu. Karim cảm thấy tuyệt vọng, vì vậy anh ta bắt đầu nắm chặt tay đe dọa Sakina, cố gắng dùng biện pháp mạnh hơn. Quân cũng đứng một bên, tuyên bố hai đứa trẻ là của Karim, giúp Karim đòi quyền lợi. Họ cố gắng thông qua cả công kích bằng lời nói và vũ lực để Sakina phải nhượng bộ. Trong tình huống căng thẳng này, Karim vẫn kiên quyết muốn đưa con đi, nhưng Sakina kiên quyết không cho phép. Ngược lại, cô ấy bảo Karim nhanh chóng đi cùng cô để làm thủ tục ly hôn. Karim lại cố gắng cưỡng chế đưa Roya đi. Cuộc tranh cãi lần này trở nên dữ dội hơn. Ha. Cuộc tranh cãi lần này khiến Roya lại bị thương. Trong cuộc xung đột, cô bé đã chịu tổn thương cả về thể chất lẫn tinh thần. Người mẹ Sakina cố gắng bảo vệ con trong cuộc tranh giành. Nhưng tất cả những điều này khiến gia đình nhỏ này càng thêm mong manh và bất an. Con gái nhỏ không ngừng khóc. Cuộc xung đột này đã gây ra áp lực và tổn thương lớn. Cả Sakina và Roya đều cảm thấy lòng mình khó yên.
Sakina đang cố gắng lấy lại bình tĩnh, thoát ra khỏi cuộc tranh cãi vừa rồi. Đây đã là lần thứ 3 chồng cô ấy đến gây rối. Cô ấy cảm thấy gần như suy sụp, nhưng cô ấy cũng biết mình phải kiên cường đứng vững vì các con của mình. Roya bắt đầu nhặt nhạnh những gói đồ ăn vặt rơi vãi trên đất, cho từng gói vào túi. Cô bé nhìn mẹ, cố gắng dò xem ý muốn của mẹ. Lần này người mẹ không phản đối gay gắt, nhưng vẫn nhẹ nhàng từ chối yêu cầu của Roya. Rút những kẻ ám sát ra. Sakina chuẩn bị đưa cũi em bé về căn nhà gỗ. Cuộc xung đột hôm nay khiến cô ấy cảm thấy kiệt sức cả về thể chất lẫn tinh thần. Mặc dù công việc rất quan trọng đối với kế sinh nhai của họ, nhưng cô ấy bây giờ cần một khoảng thời gian hơn để bình tâm lại. Này, tuyệt vời! Quy cô của tôi với bạn. Roya lại bắt đầu nhặt những gói đồ ăn vặt trên đất. Lần này cô bé dường như đã được mẹ đồng ý. Roya ở trong căn nhà nhỏ, nước mắt bắt đầu lăn dài trên má cô bé. Nhưng điều gì vừa xảy ra thì chúng ta không biết. Tuy nhiên, cô bé dùng bàn tay nhỏ bé vỗ nhẹ vào người quay phim, dường như đang trách móc mọi chuyện vừa xảy ra. Là do anh ta. Sakina an ủi Roya qua lời mẹ cô bé. Được biết, người quay phim có lẽ đã không nói cho Roya một số thông tin. Trên khuôn mặt nhỏ bé của cô bé có vài vết bầm. Vừa rồi có thể cô bé đã gặp một tai nạn. Và tai nạn này, nếu người quay phim nhắc nhở kịp thời, lẽ ra có thể tránh được. Vì vậy cô bé mới trách móc người quay phim. Bây giờ cô bé dần lấy lại bình tĩnh, hồi phục sau sự cố bất ngờ vừa rồi. Roya nhặt nhạnh những túi đồ ăn vặt trên đất. Đây là những thứ cô bé đã vứt bỏ sau khi ăn, giờ lại được coi là báu vật. Cô bé dùng bàn tay nhỏ bé chấm vào một ít hương vị còn sót lại, đưa vào miệng, thưởng thức hương vị ngon lành đã từng bị vứt bỏ. Sakina lấy ra chiếc lưới đánh cá mà cô ấy đã dùng trước đây. Cô ấy quyết định dùng nó để sửa chữa mái nhà gỗ, cố định tấm bạt che mưa trên mái. Sakina mang cũi em bé ra ngoài. Bây giờ cô ấy chuẩn bị tắm cho Roya. Cô ấy biết Roya vừa gặp tai nạn, mặt dính đầy bụi bẩn, nên quyết định rửa sạch cho cô bé. Trong môi trường thiếu nước, người mẹ chỉ có thể dùng ấm nước, cẩn thận gội đầu cho Roya. Mỗi giọt nước đều quý giá vô cùng. Cô ấy cố gắng tiết kiệm nước tối đa.
Sau khi mẹ tắm cho Roya, cô bé được mặc quần áo sạch. Cô ấy ôm Roya, ánh mắt tràn đầy tình yêu thương và sự quan tâm. Lần này người mẹ không từ chối Roya ăn những gói đồ ăn vặt đã nhặt về. Có lẽ vì trong cuộc xung đột trước đó, người mẹ đã thấy sự kiên định của Roya, nên lòng cô ấy cũng đã thay đổi. Thế giới này đối với họ đầy dẫy khó khăn và thử thách, nhưng cô ấy quyết tâm dành cho Roya nhiều tình yêu thương và sự ấm áp hơn, dù là từ một món ăn vặt quý giá hay từ một cái ôm nồng ấm. Người mẹ bắt đầu giặt giũ cho Roya những bộ quần áo bẩn vừa thay. Tâm trạng cô ấy vẫn còn nặng trĩu. Những mâu thuẫn và xung đột vừa trải qua khiến cô ấy bồn chồn không yên. Khiến cô ấy lo lắng không nguôi. Cô ấy biết tương lai có thể sẽ còn nhiều mâu thuẫn và xung đột hơn nữa. Cô ấy lấy ra một chùm nho và bắt đầu rửa. Hôm nay là một ngày đầy thất vọng. Kế hoạch làm việc đã bị chồng Karim can thiệp và làm xáo trộn lần nữa. Mặc dù vậy, cô ấy biết mình phải tiếp tục đối mặt với cuộc sống, kiên cường tiến về phía trước vì tương lai của các con. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.